nhà mày. Không nốt đi thì còn họp. Đại nha, em khóc nên một tí nữa rồi nó mới hết nỗi niềm. Úi trời ơi, Nụ ơi, anh bắt em rồi, Nụ ơi. Bảo sao cả lũ chúng mày đều là một lũ ế vợ. Bây giờ thế này nhá, tất cả chúng mày phải đoàn kết yêu quý nhau như anh em trong nhà. Như thế mới có thể giữ được cái làng. Chúng mày hiểu chưa? Nó rồi. Bây giờ chúng mày thống kê lại tất cả cho tao, còn bao nhiêu gái làng và đứa nào cần tu tạ và bảo vệ. Ý đại ca là nói túm lại là anh em mình là vô học. Nhưng mà mình phải ứng xử mình là người có học. Đúng. Thế thì với cái bọn trai phố nó nhục đại ca à? Đúng. À, chào các kiều nữ trên đất, cho anh bắt tay các em một cái. Chịu khó đi chúng mày. Cho tao xin lỗi nhá. Bạn trai mới à? Gia cảnh thế nào? Phấn khích thế. Nhà mặt phố, bố làm to, con nhà thiếu gia có điều kiện. Được chưa? Ui. Anh ơi. Anh cho em mua lệ phí vào làng ạ. Thế ông tưởng ông chuyển phương tiện từ 4 bánh sang 2 bánh là ông trốn được phí phòng. Hát. Em với Hương hai đứa nguyện yêu nhau tha thiết từ đây cho đến ngày bạc đầu. Ngày hôn lễ nó không đòi mùa én hát, nhưng nó đòi em Kia Morning 2012. Biết hát đi. Thế thì mày phải hát một bài thì tao mới cho mày mà nè. Nha. Dạ, hát bài gì ạ? Thì mày cứ hát toạc cái chuyện tình của mày với con chim nhà thể ở núng nương núng ngã. Chuyện tình của tôi tan vỡ từ lâu rồi, tưởng không bao giờ gặp nữa. Cơn gió chiều nay vô tình mang nỗi buồn cho kỷ niệm thêm nghẹn ngào. Thế mày làm như thế nào? Hả? Mày định đến như nào? Đã thế, tôi không trả nữa. Các anh làm gì nào? Ôi. À, con chó này. Bố mày bắt đầu tình yêu mày rồi đấy. Mày đừng tưởng mày tan phố mà mày thích đố tan nàng à. Mày tưởng mày đàn đầu mày bắt nạt người nghèo phải không? Bọn ông bị cướp cái nàng quá nhiều rồi. Đúng. Anh em đâu? Có. Mùng lên. Cùng lên. Mùng lên vào đi. Đây. Thằng chó đó. Riêng hôm nay bọn bố không cho mày ăn đòn thì bọn bố không làm bố mày luôn. Anh em đâu? Yêu nó đi. Thái vũ khí đâu? Vũ khí đâu? Mày. Em thoát được rồi. Đây anh vào đi. Con chó này, bố mày điên lắm rồi. Con chó này. Ôi trời ơi. Thằng mày ngu thế. Đồng môn là chúng mày chạy chết cả đi đâu đấy? Thằng chó mày, bố mình điên lắm rồi. Ai đùa thằng chó này, mày nớ bận bố mày đó. Ui rồi, đau quá rồi. Ôi, thằng cốc mỏng kia, mày không ở nơi đây mày yêu nó, mày còn lên đây làm cái gì?